bạn, đây đây. Ở chỗ này mình sẽ ngồi ở đây. Đó là im á. Mình thấy ở đây ok đây. Chỗ này thì nó rất là mát, với lại kiểu như là không có cây cối nhiều quá. Bây giờ thì tụi mình sẽ đi kiếm những cái cây để xiên gà qua nha các bạn. Các bạn á, bây giờ thì tụi mình sẽ gom những cái cây này qua bên kia để đốt gom nha các bạn. Cây này rất là nhiều gai luôn nên cắt mình, nên tụi mình phải cẩn thận. Rồi bây giờ thì tụi mình sẽ để những cái này xuống đây nha bạn. Nè, giờ mình sẽ đi lụm những cái cây. Bây giờ mình sẽ đi lụm những cái gom để nướng nha các bạn. Bạn cùng đi theo mình nha. Rồi bây giờ thì mình sẽ đi gom một chút gọi là những cái cây để xiên qua gà nha các bạn. Ok. Ở đây mình nãy giờ mình đã để ý nó rất là nhiều lần rồi. Mình sẽ kiếm những cái cây nho nhỏ như thế này để mình đi xiên nha bạn. Cái cây này mình thấy nó hột già là ok rồi đó các bạn ơi. Đúng rồi. Giờ chỉ thêm 2 cây nữa thôi. Đây ở đây. Ủa? Lộn 4 cây để trụ nó. Ở bên đây á các bạn rất là nhiều nè. Rồi giờ mình đem đi nha. Ok. Tụi mình sẽ lấy dây bẹ để buộc lại như thế này nha các bạn. Giờ mình phải đào cái hố đó. Bây giờ các bạn cùng đi thi theo tụi mình để lấy cái cây sẻn đào nha. Ok. Nhà mình nha các bạn. Các bạn có thấy căn nhà màu trắng trắng xám xám là nhà của tụi mình nha. Bây giờ mình sẽ đi vào lấy sẻn. Các bạn bây giờ tụi mình sẽ lấy nha. Mình sẽ lấy một thang để cái sẻn. Quỳnh khỏi lấy gì hết. Nên cái gì đem theo phụ hơn mọi người ơi. Họ lấy mấy cái lá mình đốt lên. Bây giờ mình đi tới chỗ hôm qua mà mình quay cho các bạn xem nha. Tại vì hôm qua mình đang quay giữa tuần các bạn, cái trời mưa luôn. Trời mưa rất là lớn, cho nên tụi mình giờ hôm nay mới quay được nha các bạn. Thì tụi mình sẽ có mấy cái cây như thế này sao nhỉ? Nó nhỏ không? Để dọn rác ở đây nha các bạn. Lại chỗ này gom lại đẳng để hãy xuống rễ có gì một chút đốt luôn nha các bạn. Đây mình để đây nha, khi nào anh của tụi mình đào xong thì tụi mình giục xuống nha các bạn. Nè. Rồi bây giờ mình đi lấy củi luôn. Rất là xịn sò à. Với mẹ đó hả? Cái gì bà nói hả? Mình sẽ cột những cái cây này cho nó chắc lại như cái bạn. Cột bằng dây chì cho nó chắc nha. Rồi giờ đổ than xuống. Kìa. Ngọt thấy luôn nha. Cầm chưa? Rồi xong rồi nha các bạn. Rồi. Mình rửa cái tiễn mình đi vô rửa tay nha mọi người. Trời rất là đẹp luôn. Đây chính là một gà nha các bạn. Giờ tụi mình sẽ đi ra ngoài vườn.
Đây giờ đi lấy hộp quẹt nha các bạn. Cái này con. Trời ơi, cái hồ quẹt này là cái hồ quẹt của ông nội mình rất là xinh luôn. Rồi đi. Trời khá là nắng luôn. Tại vì mình thấy trời này đi thì nó sẽ đẹp á các bạn. Đi mọi người ơi. Để ra ngoài để nhóm lửa nha các bạn. Quá nắng. Lấy xẻng không? Giờ đang lội ra ngoài nha mọi người. Mọi người cùng ăn chung với tụi mình nha. Giờ mình sẽ đi lấy gom nha các bạn. Rồi. Cái hộp quẹt này thì mình để nó ở đây. Các bạn mình sẽ đi lấy nha. Wow. Rồi ở đây có một đống gom luôn. Em lại đẳng em lấy mấy cái lá được không? Có khá là nhiều gom luôn. Một bạn Quỳnh thì đi hái lá chuối. Rồi. Khá là nhiều gom. Giờ nguyên liệu đầu tiên là mình cần gà nha các bạn, với lại hộp quẹt. Rồi, Cưng thấy sao về buổi nướng gà hôm nay? Quá vui. Quá vui hả? Rồi hôm nay Cưng đã làm được những thực hiện được những gì? Quay phim. Cái gì nữa? Thì lấy củi rồi. Rồi bây giờ thì mình cảm thấy rất là vui và chuẩn bị được ăn nữa nha mọi người. Anh Khang mà làm những cái video này rất là cực luôn, nhưng mà tới lúc ăn thì rất là vui nha. Bây giờ thì tụi mình cột cái cây ngang qua để hồi xiên con gà vô. Giờ mình bỏ gom vô thêm đi. Ok. Tại vì hết gom mà các bạn, để mình đi gom bỏ cho nha. Cây củi như thế này mình bỏ vào để cho nó dễ nướng. Lấy dao luôn đó. Đây là một cái đùi gà nha mọi người. Trời ơi, các bạn hôm nào mà các bạn rảnh á, nhớ ướp những cái đùi gà với lại làm như tụi mình như vậy nha, ăn nó rất là ngon. Đây. Lúc nãy mình có rửa cái cây rồi nha các bạn, cho nên là ăn không sao nha. Đây tụi mình có 6 người á các bạn, cho nên 6 người 8 đùi gà luôn. Đây là 2 cái đùi gà đang cột. Nãy giờ bạn thấy ở đây là có 4 người, nhưng mà mình sẽ có 2 người tới nha. Mình đang cột thì tự nhiên rửa các bạn, đó tự nhiên bóc lên đó.
tạm khoảng gần 1 tiếng đồng hồ á nha các bạn mới có ăn. Gom củi nè, rồi đi lấy than nè, lấy đồ nè, đào đất đồ rất là. Nhóm củi là cái lấy lá chuối nữa. Các bạn mà lâu nhất á, đi lấy lá chuối rồi nữa. Trời ơi, có ai thèm muốn người chứ mình đâu đó. Đây những nhân vật đang rất là chờ dẫn luôn á. Trời ơi ngon lắm nha các bạn. Đây ở đây lửa than đầu, trời những cái đùi gà cho nó nè, hấp dẫn lắm. Có lửa kìa lắm. Giờ mình sẽ gọi là điều khiển cái cây của mình nha các bạn. Đó. Rồi ở đây chúng ta sẽ có thêm một thành viên nữa. Các bạn ơi, nãy giờ mình nói với các bạn là chờ một người, đó là chờ anh Toàn, người bí mật. Các bạn ơi, khi mà mình nướng chín ăn rất là ngon. Của mình nó là rất ngon. Nó ngọt á các bạn, nó ướt á, nó vừa bị nó ăn nó ngọt. Công thức quả một ngày luôn. Wow. Ăn quả một ngày lúc tụi mình đi đào đất đâu ngon quá. Quá ngon. Nó ngon.